Những quyết định bạn đưa ra mỗi ngày có đến 90% là sai lầm. Không phải tôi nói vậy đâu, đó là kết luận được chứng minh qua 40 năm nghiên cứu của Daniel Kahneman, người đoạt giải Nobel Kinh tế học. Bộ não của bạn, cơ quan mà bạn tin tưởng nhất, đang vận hành một hệ thống lừa đảo tinh vi, điều khiển mọi lựa chọn của bạn. Từ việc sáng nay ăn gì cho đến đầu tư vào cổ phiếu nào, có thể đều không phải là kết quả của suy nghĩ lý trí thực sự, mà là những quyết định được bộ não tự động đưa ra trong chế độ điều hướng tự động, và bạn thậm chí không nhận ra rằng mình đang bị điều khiển. Đây không phải là lời hù dọa. Theo nghiên cứu của Kahneman, 90% các quyết định hàng ngày của chúng ta được chi phối bởi hệ thống 1, hay còn gọi là hệ thống suy nghĩ nhanh. Hệ thống này giống như chế độ điều hướng tự động trong não bạn, phản ứng cực nhanh nhưng lại dễ mắc lỗi. Còn hệ thống 2, hệ thống suy nghĩ chậm và lý trí, vì quá tốn năng lượng nên thường xuyên lười biếng. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng vị chủ nhân giải Nobel Daniel Kahneman vạch chân 7 chiêu trò lừa đảo của bộ não, và bạn sẽ nhận được một bộ công cụ tư duy phản lừa dối. Từ nay, trong mọi quyết định quan trọng, dù là chi tiêu, đầu tư hay hoạch định cuộc đời, bạn đều có thể giành lại quyền chủ động. Trước hết, hãy cùng làm quen với hai nhân vật chính trong não bộ. Hệ thống 1 giống như một người bạn nóng vội, phản ứng cực nhanh, đưa ra phán đoán dựa trên trực giác và kinh nghiệm. Ví dụ, khi bạn thấy một con hổ, bạn không cần suy nghĩ mà lập tức bỏ chạy. Ngửi thấy mùi thức ăn thơm, nước bọt tự động tiết ra. Đó đều là công lao của hệ thống 1. Hệ thống 1 chịu trách nhiệm xử lý mọi việc thường ngày như đi bộ, lái xe, ăn uống, thậm chí nhận biết nét mặt người khác là vui hay giận. Nó giống như một tài xế lão luyện, có thể phản ứng trong chớp mắt. Nhưng vấn đề là, tài xế này đôi khi cũng chạy sai đường. Còn hệ thống 2 là một hiền nhân chậm rãi, phải tập trung cao độ để phân tích, giống như khi giải một bài toán phức tạp, lên kế hoạch cho tương lai hoặc học một kỹ năng mới. Những việc đó đều cần đến hệ thống 2. Nó suy nghĩ chậm nhưng chính xác và đáng tin cậy hơn. Bạn có thể tưởng tượng hệ thống 1 như chế độ lái tự động, còn hệ thống 2 giống như chế độ lái thủ công. Khi lái xe trong thành phố, chế độ tự động là đủ rồi. Nhưng khi gặp tình huống phức tạp hoặc phải đưa ra quyết định quan trọng, bạn cần chuyển sang chế độ thủ công. Một nghiên cứu nước ngoài cho thấy rằng khi mua sắm trong siêu thị, người ta được chọn giữa 24 loại mứt và 6 loại mứt. Kết quả thật bất ngờ, quầy có 24 loại thu hút nhiều người ghé hơn, nhưng tỷ lệ mua chỉ đạt 3%, trong khi quầy chỉ có 6 loại lại đạt tới 30%. Đây chính là phản ứng điển hình của hệ thống. Một khi đối mặt với quá nhiều lựa chọn, tê liệt quyết định, hệ thống 1 quét nhanh mọi lựa chọn, nhận ra lượng thông tin quá lớn, và cuối cùng không chọn gì cả. Trong khi đó, hệ thống 2 có thể phân tích lý trí, nhưng lại tiêu tốn quá nhiều năng lượng, nên phần lớn mọi người không muốn kích hoạt nó. Những ví dụ như vậy trong đời sống thì vô số. Như trong ngày hội mua sắm, khi nhìn thấy hàng loạt phiếu giảm giá và khuyến mãi giới hạn thời gian, hệ thống 1 lập tức trở nên phấn khích. Không cần biết có thật sự cần hay không, đặt hàng trước đã. Và kết quả là mua về một đống thứ chẳng bao giờ dùng đến. Đó chính là hệ thống 1 đang giở trò. Giờ thì hãy cùng xem một trong những chiêu phổ biến nhất của hệ thống 1, thiên kiến xác nhận. Thiên kiến này khiến chúng ta chỉ tin vào những gì mình muốn tin và tự động loại bỏ những thông tin trái với kỳ vọng của bản thân. Hãy tưởng tượng thế này, bạn ủng hộ một quan điểm chính trị nào đó, khi lướt tin tức, bạn sẽ vô thức nhấp vào những bài viết cùng quan điểm với mình và làm ngơ trước những tiếng nói phản đối. Đó chính là thiên kiến xác nhận đang hoạt động. Các nghiên cứu quốc tế chỉ ra rằng, trong vấn đề chính trị, con người có xu hướng chú ý đến thông tin trùng khớp với niềm tin của mình và phớt lờ những điều trái ngược. Giống như ta tự xây cho mình một buồng kén thông tin, rồi bị mắc kẹt trong đó mà không thấy được sự thật. Trong đầu tư, thiên kiến xác nhận càng nguy hiểm hơn nữa. Khi thấy một cổ phiếu tăng trần liên tiếp vài ngày, hệ thống 1 lập tức trở nên phấn khích và cho rằng cổ phiếu đó chắc chắn sẽ còn tăng. Nhà đầu tư khi ấy chỉ tập trung vào những tin tốt củng cố cho niềm tin của mình và phớt lờ mọi cảnh báo rủi ro. Kết quả là họ thường mua vào đúng đỉnh giá, rồi họ chỉ biết nhìn giá cổ phiếu lao dốc không phanh. Khi nhìn lại, họ mới nhận ra khi ấy đã có rất nhiều tín hiệu rủi ro rõ ràng, nhưng tất cả đều bị hệ thống 1 tự động lọc bỏ. Thị trường chứng khoán Trung Quốc từng có một ví dụ thật. Năm 2021, một cổ phiếu công nghệ tăng trần liên tục. Rất nhiều nhà đầu tư đổ xô mua theo phong trào, chỉ chú ý đến các câu chuyện hot và kết quả ngắn hạn, mà bỏ qua sự cạnh tranh gay gắt trong ngành và rào cản kỹ thuật thấp cùng nhiều yếu tố rủi ro khác. Kết quả là cổ phiếu rơi hơn 70% so với đỉnh, khiến nhiều người thua lỗ nặng nề. Thiên kiến xác nhận còn ảnh hưởng đến cả cách ta đánh giá con người. Nếu bạn có ấn tượng đầu tiên tốt về ai đó, bạn sẽ vô thức tìm lý do để biện minh cho mọi hành động của họ. Ngược lại, nếu ấn tượng ban đầu là xấu, thì họ làm gì bạn cũng thấy có vấn đề.
Giống như bạn đang đeo một cặp kính màu, chỉ nhìn thấy gam màu mà mình muốn thấy. Để tiết kiệm năng lượng tư duy, hệ thống 1 tự động củng cố những niềm tin sẵn có và khiến ta sống trong thế giới do chính mình tạo ra. Tiếp theo, hãy nói về hiệu ứng mỏ neo. Đây là một chiêu lừa quen thuộc khác của hệ thống 1. Hiệu ứng mỏ neo khiến ta quá phụ thuộc vào thông tin đầu tiên nhận được, giống như một con tàu bị neo chặt vào vị trí, tư duy của ta cũng bị cố định trong một phạm vi hạn hẹp. Các chương trình khuyến mãi trong trung tâm thương mại là ví dụ điển hình cho hiệu ứng mỏ neo. Một chiếc áo có giá gốc 1.000 đô, giảm 50% còn 500 đô. Nhiều người lập tức nghĩ rằng mình vừa mua được món hời, nhưng cái giá gốc 1.000 đô đó thực ra chỉ là con số được thổi phồng, một cái mỏ neo giả nhằm khiến bạn cảm thấy 500 đô là quá rẻ. Lĩnh vực bất động sản cũng thường dùng chiêu này. Khi nhân viên môi giới dẫn bạn đi xem nhà, họ sẽ cho bạn xem trước một căn có giá cao bất thường. Sau đó, họ mới dẫn bạn đi xem căn mà họ thật sự muốn bán. So với căn đầu tiên, căn thứ hai trông có vẻ giá hời hơn hẳn. Một nghiên cứu nước ngoài từng thực hiện thí nghiệm thế này, chia 2 nhóm người và yêu cầu họ ước tính tỷ lệ các quốc gia châu Phi trong Liên Hiệp Quốc. Nhóm thứ nhất được hỏi, con số đó cao hơn hay thấp hơn 10%? Nhóm thứ hai được hỏi, cao hơn hay thấp hơn 65%? Kết quả, nhóm đầu tiên đưa ra con số trung bình là 25%, còn nhóm thứ hai là 45%. Đó chính là sức mạnh của hiệu ứng mỏ neo. Trong đời sống, ví dụ kiểu này có ở khắp nơi. Trên menu nhà hàng, bạn sẽ thấy vài món có giá cực cao mà không phải để bán mà để khiến các món khác trông hợp túi tiền hơn. Khi mua sắm online, thấy giá gốc 99 đô nay giảm còn 59. Hệ thống 1 tự động khiến bạn nghĩ đây là một món hời. Hiệu ứng mỏ neo cũng ảnh hưởng đến việc đàm phán lương. Nếu đối phương đưa ra mức lương thấp trước, kỳ vọng của bạn sẽ bị kéo xuống thấp theo. Ngược lại, nếu họ mở đầu bằng một mức cao, bạn cũng sẽ tự nâng kỳ vọng của mình lên. Điều đáng sợ hơn là hiệu ứng mỏ neo còn tác động đến cách ta đánh giá rủi ro. Nếu thông tin đầu tiên bạn nghe về một dự án đầu tư là tích cực, thì ngay cả khi sau đó xuất hiện tin xấu, bạn vẫn có xu hướng đánh giá thấp rủi ro của nó. Hệ thống 1 còn một chiêu lừa khiến người ta vừa buồn cười vừa thấy sợ, đó là hiệu ứng quá tự tin. Thiên kiến này khiến chúng ta quá tự tin vào năng lực, kiến thức và khả năng phán đoán của bản thân, luôn nghĩ mình giỏi hơn người khác. Một nghiên cứu nước ngoài phát hiện rằng hơn 90% tài xế tin rằng kỹ năng lái xe của họ trên mức trung bình. Điều đó hiển nhiên là không thể đúng về mặt toán học. Nhưng hệ thống 1 lại khiến ta rơi vào ảo giác đó. Lĩnh vực đầu tư là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi sự quá tự tin. Một cuộc khảo sát cho thấy hơn 50% nhà đầu tư bị thua lỗ kể từ khi mở tài khoản giao dịch. Nhưng hầu hết họ đều tin rằng mình sẽ kiếm được tiền khi bước vào thị trường. Đó chính là hiệu ứng quá tự tin đang thao túng nhận thức. Trong nhóm người hút thuốc, hiệu ứng này cũng thể hiện rất rõ, mặc dù hút thuốc là một trong những nguyên nhân chính gây ung thư phổi. Thậm chí có nghiên cứu cho rằng người hút thuốc với tần suất cao có nguy cơ mắc ung thư phổi cao gấp 5,7 lần so với người không hút. Nhưng phần lớn người hút thuốc lại nghĩ rằng bản thân mình ít nguy cơ hơn người khác. Thú vị hơn là những người năng lực hạn chế lại thường tự tin thái quá hơn những người thật sự có năng lực. Hiện tượng này về sau được gọi là hiệu ứng Dunning-Kruger. Càng thiếu hiểu biết, con người càng không nhận ra mình thiếu hiểu biết. Khi tự đánh giá chỉ số IQ của mình, trung bình nam giới có xu hướng đánh giá cao bản thân, còn nữ giới lại thường đánh giá thấp hơn. Đó cũng là kết quả của hệ thống 1, khiến ta nhìn nhận bản thân theo mong muốn và kỳ vọng, chứ không dựa trên sự thật khách quan. Trong môi trường làm việc, hiệu ứng quá tự tin cũng xuất hiện khắp nơi. Nhiều người trong buổi phỏng vấn thường phóng đại năng lực của mình, đến khi đi làm mới phát hiện công việc thực tế khó hơn họ tưởng rất nhiều. Hoặc khi lập kế hoạch dự án, họ quá lạc quan, dẫn đến hàng loạt vấn đề khi triển khai thực tế. Sự quá tự tin còn ảnh hưởng đến thái độ học tập của chúng ta. Khi nghĩ rằng mình đã hiểu rồi, ta sẽ không muốn đào sâu thêm. Khi nghĩ mình thông minh, ta lại không chịu bỏ đủ công sức. Kết quả là ta thường đánh giá quá cao năng lực bản thân và đánh giá thấp độ khó của nhiệm vụ. Hệ thống 1 còn một mánh lừa khác gọi là phương pháp gợi nhớ sẵn có. Thiên kiến này khiến chúng ta đánh giá xác suất dựa trên những ví dụ dễ nhớ thay vì dựa vào dữ liệu thống kê thực tế. Ví dụ điển hình nhất là cách con người đánh giá độ an toàn của việc đi máy bay. Tin tức thường xuyên đưa tin về tai nạn hàng không và mỗi vụ tai nạn đều trở thành tiêu đề lớn. Vì những sự kiện đó rất dễ được ghi nhớ, nhiều người liền đánh giá quá cao mức độ nguy hiểm của việc bay. Nhưng thực tế, máy bay là một trong những phương tiện an toàn nhất thế giới. Theo số liệu của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế, năm 2022, tỷ lệ tai nạn của hàng không thương mại toàn cầu chỉ là 0,27 vụ trên mỗi triệu chuyến bay. Điều đó có nghĩa là bạn phải bay liên tục mỗi ngày trong hơn 10.000 năm mới có thể gặp một vụ tai nạn.
So với điều đó, xác suất tai nạn ô tô cao hơn rất nhiều, nhưng vì chúng ta lái xe mỗi ngày, điều đó đã trở nên quá quen thuộc nên hệ thống 1 không còn chú ý đến nữa. Trong lĩnh vực y tế, phương pháp gợi nhớ sẵn có cũng xuất hiện thường xuyên. Nếu bạn từng biết ai đó bị tác dụng phụ do một phương pháp điều trị nào đó, bạn sẽ có xu hướng lo sợ quá mức về rủi ro này, dù dữ liệu thống kê cho thấy xác suất đó thực ra rất thấp. Trong đầu tư cũng tương tự, khi một ngành nghề nào đó đang hot và truyền thông liên tục đưa tin về các công ty thành công, hệ thống 1 sẽ khiến bạn tin rằng ngành đó đầy cơ hội. Nhưng thực tế, đây có thể chỉ là thiên lệch người sống sót, những công ty thất bại chẳng bao giờ được đưa tin. Trong giai đoạn đại dịch năm 2020, cổ phiếu y tế tăng mạnh, nhiều người thấy tin tức về những công ty thắng lớn rồi vội vã đầu tư theo, nhưng lại quên rằng ngành y tế có chu kỳ đầu tư rất dài, rủi ro cao và phần lớn các công ty khởi nghiệp cuối cùng đều thất bại. Phương pháp gợi nhớ sẵn có cũng ảnh hưởng đến cách ta nhìn nhận các vấn đề xã hội. Nếu tin tức thường xuyên đưa tin về một loại tội phạm nào đó, chúng ta sẽ cảm thấy loại tội phạm ấy rất phổ biến. Ngược lại, nếu hiếm khi đưa tin, ta sẽ tưởng rằng nó không mấy khi xảy ra. Nhưng thực tế, tần suất truyền thông đưa tin và tỷ lệ xảy ra thật sự có thể hoàn toàn không tương xứng. Năm 1983, Kahneman và Tversky thực hiện một thí nghiệm gây chấn động giới tâm lý học. Họ mô tả cho người tham gia về một phụ nữ tên là Linda, 31 tuổi, độc thân, thẳng thắn, học chuyên ngành triết học, quan tâm đến công bằng xã hội và từng tham gia biểu tình phản đối hạt nhân. Sau đó họ hỏi, Linda có khả năng là nhân viên giao dịch ngân hàng hay là nhân viên giao dịch ngân hàng đồng thời tích cực tham gia phong trào nữ quyền? Kết quả gây sửng sốt. 85% người chọn phương án thứ hai, kể cả những người đã được đào tạo về thống kê. Nhưng theo xác suất học, xác suất hai sự kiện xảy ra đồng thời luôn nhỏ hơn xác suất của từng sự kiện xảy ra riêng lẻ. Đó chính là sức mạnh của tính đại diện. Não bộ của chúng ta quan tâm việc câu chuyện có hợp hình mẫu không, chứ không phải là xác suất toán học. Trong chẩn đoán y khoa, thiên kiến này có thể dẫn tới hậu quả nghiêm trọng. Khi thấy bệnh nhân đau ngực, nếu họ khớp với hình mẫu của cơn nhồi máu cơ tim, bác sĩ có thể bỏ qua những khả năng khác như trào ngược dạ dày, thực quản hoặc rối loạn lo âu. Trong đầu tư, tính đại diện đã khiến vô số người thua lỗ nặng nề. Một công ty tăng trưởng lợi nhuận 3 năm liên tiếp, nhà đầu tư liền tin rằng nó sẽ tăng mãi. Một quản lý quỹ vượt thị trường 2 năm liền, mọi người lập tức tôn vinh như thần chứng khoán. Nhưng thực tế là thành công trong quá khứ không bảo đảm kết quả trong tương lai. Hãy tưởng tượng tôi đưa bạn hai lựa chọn. Lựa chọn A, bạn chắc chắn nhận được 100 đô. Lựa chọn B, bạn có 50% cơ hội nhận 200 đô và 50% cơ hội nhận 0 đô. Bạn sẽ chọn phương án nào? Đa số mọi người chọn A, mặc dù giá trị kỳ vọng của hai lựa chọn là như nhau. Giờ đổi bối cảnh. Lựa chọn A, bạn chắc chắn mất 100 đô. Lựa chọn B, bạn có 50% khả năng mất 200 đô và 50% khả năng không mất gì. Lần này, đa số chọn B dù mức tổn thất kỳ vọng là như nhau. Kahneman phát hiện rằng độ nhạy của con người với mất mát cao gấp 2 đến 2,5 lần so với lợi ích. Nỗi đau mất 100 đô cần 200 đến 250 đô mới bù đắp được. Về mặt tiến hóa, cơ chế tâm lý này rất có ý nghĩa. Trong xã hội nguyên thủy, mất lương thực có thể đồng nghĩa với cái chết, còn có thêm chút thức ăn chỉ là thêm hoa trên gấm. Nhưng trong xã hội hiện đại, cơ chế ấy lại trở thành rào cản cho sự tiến bộ của chúng ta. Hãy nhìn những nhà đầu tư bán tháo trong lúc thị trường sụp đổ, những bạn trẻ không dám khởi nghiệp vì sợ thất bại, hay những người trung niên từ chối cơ hội tốt hơn vì lo mất công việc hiện tại. Ác cảm mất mát đang âm thầm hạn chế tiềm năng phát triển của vô số người. Và khi tính đại diện bắt tay với ác cảm mất mát, chúng có thể tạo nên một thảm họa trong việc ra quyết định. Khủng hoảng tài chính năm 2008 là một ví dụ điển hình. Các nhà băng thấy thị trường bất động sản tăng nhiều năm liền, nên theo tính đại diện, họ tin rằng xu hướng đó sẽ kéo dài mãi mãi. Đồng thời vì ác cảm mất mát, họ sợ bỏ lỡ cơ hội chắc thắng này. Và như chúng ta đã biết, khi bong bóng vỡ, ác cảm mất mát lại khiến họ cố chấp không bán và cuối cùng thua lỗ nặng nề. Trong đời sống cá nhân, bộ đôi này cũng nguy hiểm không kém. Một người trẻ thấy một ngành nào đó có vẻ đầy triển vọng, bèn mù quáng lao vào vì tính đại diện. Khi nhận ra thực tế không như mong đợi, vì ác cảm mất mát, anh ta không muốn thừa nhận sai lầm để rút lui kịp thời và rồi lún ngày càng sâu. Theo nghiên cứu của Kahneman, khi các thiên kiến này kết hợp với nhau, tỷ lệ sai lầm trong những quyết định quan trọng có thể tăng vọt lên tới hơn 70%. Nói về chiêu trò của hệ thống một nãy giờ, chắc bạn sẽ hỏi, vậy chúng ta phải làm gì? Chẳng lẽ cứ để bộ não lừa mình mãi sao? Dĩ nhiên là không. Tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ vài phương pháp hữu dụng giúp bạn bóc trần những cú lừa của não bộ.
Chiêu thứ nhất, chậm lại để suy nghĩ. Trước quyết định quan trọng, hãy đặt ra một khoảng bình tĩnh. Ví dụ, với quyết định đầu tư lớn, bạn có thể chờ 24 giờ rồi hãy quyết. Trong khoảng thời gian đó, hệ thống 2 sẽ có cơ hội can thiệp để tiến hành phân tích lý trí hơn. Khi mua sắm, mẹo này cũng hữu ích. Thấy món đồ ưng bụng thì thêm vào giỏ trước. Qua ngày hôm sau hãy quyết định có mua hay không. Nhiều khi sáng hôm sau bạn sẽ nhận ra là mình chẳng cần món đó. Chiêu thứ hai, chủ động tìm ý kiến phản biện. Đây là cách hiệu quả để chống lại thiên kiến xác nhận. Khi ra quyết định quan trọng, hãy chủ động tìm các thông tin và lập luận trái với quan điểm của bạn, buộc bản thân cân nhắc một khả năng khác. Chẳng hạn, trước khi đầu tư, đừng chỉ xem tin tốt, hãy tìm các cảnh báo rủi ro và đánh giá tiêu cực. Khi lập phương án, đừng chỉ nghĩ đến kịch bản thành công mà còn phải hình dung cả khả năng thất bại. Chiêu thứ ba, lập checklist quyết định. Giống như phi công phải rà soát danh sách trước khi cất cánh, ta cũng có thể lập một checklist cho các quyết định quan trọng của chính mình. Trong đó có thể bao gồm: tôi có bị hiệu ứng mỏ neo tác động không? Tôi có chỉ nhìn thấy thông tin ủng hộ quan điểm của mình không? Tôi có đang quá tự tin không? Tôi có bị những ví dụ dễ nhớ đánh lừa không? Checklist này sẽ buộc hệ thống 2 tham gia vào quá trình suy nghĩ. Chiêu thứ tư, tìm ý kiến bên ngoài. Nhờ bạn bè đáng tin hoặc chuyên gia góp ý, vì họ không bị vướng cảm xúc và thiên kiến của bạn nên thường đưa ra góc nhìn khách quan hơn. Đặc biệt trong các quyết định hệ trọng của đời người như nhảy việc, mua nhà, kết hôn, ý kiến bên ngoài sẽ giúp bạn thấy những rủi ro và cơ hội mình đã bỏ sót. Chiêu thứ 5, rèn tư duy phản biện. Đây là giải pháp căn cơ nhất. Bằng cách học logic, thống kê và tư duy phản biện để nâng cao năng lực suy nghĩ, khi đó dù hệ thống 1 có định lừa bạn, hệ thống 2 vẫn đủ sức nhận diện và hóa giải. Bạn cũng có thể đọc thêm về thiên kiến nhận thức và kinh tế học hành vi để hiểu rõ cách bộ não vận hành, biết càng nhiều thì càng khó bị đánh lừa. Nói đến đây, cốt lõi chỉ gói trong một câu: hãy nắm quyền chủ động trong tư duy. Đừng để não bạn ở chế độ điều hướng tự động rồi điều khiển cả cuộc đời bạn. Hệ thống 1 tuy nhanh gọn, tiện lợi nhưng cũng giống một tay tài xế lão luyện, đôi khi vẫn mắc sai lầm. Hệ thống 2 tuy vất vả hơn nhưng chính là bảo đảm giúp chúng ta đi đúng con đường. Trong cuộc sống, khắp nơi đều có những cái bẫy mà hệ thống 1 giăng sẵn, từ mua sắm tiêu dùng đến đầu tư tài chính, từ các mối quan hệ cá nhân đến lựa chọn nghề nghiệp. Hệ thống 1 luôn âm thầm ảnh hưởng đến mọi quyết định của chúng ta. Nhưng tin tốt là một khi ta ý thức được các thiên kiến nhận thức này, ta đã có sức mạnh để kháng lại chúng. Giống như khi bạn biết bí mật của một màn ảo thuật thì bạn sẽ không còn bị nhà ảo thuật đánh lừa nữa. Lần tới, khi bạn đưa ra một quyết định quan trọng, hãy tự hỏi bản thân: đây là hệ thống 1 đang dẫn dắt hay hệ thống 2 đang suy nghĩ? Tôi có đang bị một thiên kiến nào đó làm lệch đi phán đoán của mình không? Bạn đã từng có trải nghiệm thú vị nào khi bị não đánh lừa chưa? Hãy chia sẻ trong phần bình luận nhé! Người thật sự thông minh không phải là người không bao giờ sai, mà là người biết tránh lặp lại sai lầm. Người thật sự lý trí không phải là người không có cảm xúc, mà là người biết để lý trí dẫn dắt cảm xúc. Hôm nay đến đây thôi, hẹn gặp lại bạn trong các video sau. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nozick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.